moments later. A few moments later.
moments later. A few moments later. Ok và hello, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh mình. Trong ngày hôm nay thì mình Mạnh đây. Thì hôm nay sáng hôm nay thì mình làm video, mình cũng chả muốn nói cái gì hết. Thì là mình sẽ làm một video, đó chính là video mình sẽ không nói chuyện nhá mọi người nhá. Video mình sẽ không nói chuyện và chỉ một mình quay thôi. Có khi sẽ có một vài thành viên lọt vào ống kính nhưng mà nó cũng chỉ ra ngó thôi mọi người. Đó thì là mình sẽ không nói gì, là mình nói thì mình cũng chỉ nói đầu video thôi mọi người nhé. Ok thì ok, nếu mà bạn nào thấy video của mình hay thì cho mình xin một like, subscribe, một chia sẻ nhé. Đó, kênh dạo này bị tụt xu hướng vlog nhiều quá mọi người. Thì nếu mà bọn mình sẽ tích cực ra nhiều video hơn để cho xu hướng càng ngày càng tăng đều lên mọi người nhé. Ok, cảm ơn mọi người nhé.